con rất là sợ kìa. Coi cá đi con, đó con ngồi xuống đó coi cá đi. Cá gì vô? Đẹp quá ha. Wow, quá trời cá bự luôn. Con thích con cá nào? Cá màu xanh hả? Đâu có cá màu xanh, cá màu vàng. Cá màu cam. Cá màu trắng. Cá màu trắng. Cá màu đỏ. Rồi, nhảy xuống đi. Rồi, xuống nào, nhảy xuống đi nè. Cái cầu á con. Cái cầu, con nhảy qua đi. À, nhảy xuống một hai ba. Ừ. Nước tràn. Con chờ má hai con. Ô má hai. Giờ đó giờ bắn phủ xuống bờ tường ta luôn hay là phủ to đó. Bà nội trong đó đó. Đó thì đi dắt má hai vô đi. Con dắt má hai vô đi. Bà bảy đó hả? Có bà bảy đâu nữa. Đi đi vô dắt má hai vô đi. Ừ, má hai vô chỗ bà nội đi. Ừ, còn cá nữa hả? Đi đằng kia, nó lại đi đằng kia, nó lại đi đằng kia. Đi ngã kia. Đi con, dắt vô má hai vô bà nội đi. Con đi kiếm gì đó? Ờ, đi kiếm gì được? Con cá nhỏ. Ừ, con cá nhỏ hả? Con thích con nào? Ờ, con cá này đó hả? Mẹ đi ha. Đi đâu? À, nhảy xuống đi. Nhảy xuống đi. Nhảy xuống. Nhảy xuống. Nhảy đi. Con đi chơi. Con tắm không được. Con tắm không được. Ờ, vô máng nè. Ừ, mà
từ đi. Lôi đâu đây, nó lôi đâu đây? Lôi nội đâu vậy ta? Cá hồ đó không thấy. Ở đó không có thấy con cá. Ở đây mới có con cá nữa. Con. Trời ơi, xin hãy dắt bà nội đi coi cá nè. Đâu cá đâu con? Con trâu nó kêu làm sao? Trâu nghe ngọ. Dẫn đi đâu đây? Dắt đi đâu vậy ông Miến? Dẫn đi đâu đây? Hả? À, dẫn ra đây hả? Dẫn đi câu á, đi cầu á. Nó dắt đi qua cầu. Nắng lấy mồ. Nắng quá Sơn Hà ơi, về con. Về nha con. Bữa nào chiều mát đi lên mẹ cho lên chơi chơi. Giờ nắng quá à. Bông đẹp quá. Đâu, bông đẹp quá chừng luôn. Ừ, giờ về đi con. Chiều mẹ cho lên chơi. Nắng quá con, tắng về bệnh á. Bông này đẹp quá nè mẹ. Cho người ta dẹp trơn kìa cả. Trời ơi, hai vợ chồng tình tứ quá. Thôi về chị. Về hả đâu rồi? Mẹ nó vô rồi nè, nó đòi đi qua cầu mà nắng quá trời. Về chị. Trời hồng quá trời luôn. Dạ nóng quá. Rồi Sơn Hà lên xe của nó đi về nha. Rồi Sơn Hà lên xe đi. Vô xe đồ, ô xe mới đẹp quá ta ơi. Ồ ôi. Đẹp quá. Hả? Đẹp quá. Vô, vô con, vô. Dạ, này.
mẹ ngồi trước đi mẹ. Đây mẹ vòng qua kia đi mẹ. Hai bạn ngồi trước hả? Mẹ ngồi trước hả? Mẹ ngồi trước rồi mẹ. Ồ, đi theo lấy hen cơ. Trời ơi, mới chết luôn. Rồi, chào tạm biệt cả nhà mình nha.